82편 1절 2절 한번 읽어봅시다. Bữa ra trong Thi Thiên 82 câu 1, chúng ta đọc câu 1 đến câu 2. 자, 같이 한번 읽어봅시다. 시편 1절 2절. Chúng ta cùng đọc chung với nhau từ câu 1 đến hết câu 2. Đó. Đức Chúa Trời đứng trong hội Đức Chúa Trời, Ngài đến xét giữa các hồn. Đất mưa sẽ đoán xét chẳng công bình và tây vị kẻ ác cho đến chừng nào. Amen. 교회 마이크가 많이 뜯겼죠. 스피커도 손으로 바뀌고. Chúng ta thấy là hôm nay cái micro và cái thùng bát đã được đổi rồi đúng không ạ? Được đổi mới đúng không ạ? 평소보다 제 목소리가 더 멋지게 들리죠. Quý vị nghe cái tiếng nó hay hơn là thường ngày đúng không ạ? 양목사 딸이 큰 돈을 들여서 앰프를 했습니다. Con gái của mục sư Nhanh cái lớn của mục sư Nhanh đã hỗ trợ để lắp đặt. 예, 저는 깜짝 놀랐습니다. 너무 비싸서. Tôi rất ngạc nhiên bởi vì cái giá rất là đắt. 예, 이 스피커가 너무 좋아서 제가 참 좋습니다. Bởi vì cái thùng bát rất là lớn nên tôi rất là thích. 여러분 교회에 많은 헌신들이 있기를 바라는 마음입니다. Tôi mong rằng ở hội thánh chúng ta sẽ có nhiều người hỗ trợ hiến dâng mình cho Chúa hơn. 이 목사 딸만 헌신하는 게 아니라 우리 모든 성도들이 함께 교회를 위하여 헌신을 해야 합니다. Không chỉ con gái của mục sư là người dân hiến thôi, mà tôi mong rằng ở hội thánh chúng ta sẽ có người hỗ trợ dân hiến của hội thánh hơn. 예, 오늘 시편 82편 말씀을 통해서 여러분과 함께 나누고자 하나님의 말씀을 나누고자 합니다. Và thông qua Thi Thiên ngày 82 ngày hôm nay, tôi mong rằng tôi sẽ rao giảng lời Chúa cho quý vị. 제가 저번 주에 학개서 1장을 통해서 여러분들이 예수 믿는 사람이 어떻게 살아가야 되는지를 여러분 말씀을 나누었습니다. Tuần rồi tôi đã nói về thông qua sách AG, đồng hồ tôi đã nói chia sẻ với quý vị về việc mà chúng ta phải sống làm sao. 우리의 삶의 우선순위가 어떻게 되어야 하는지를 우리가 저번 주에 배웠습니다. Và chúng ta đã học được, tuần rồi chúng ta đã học được cái việc đầu tiên của chúng ta ở trong cuộc sống chúng ta là gì? 우리는 예배의 중심으로 삶을 살아가야 합니다. Chúng ta phải sống bằng cái sự thờ phượng là trọng tâm của đời sống mình. 하나님께서 우리의 모든 것을 주시기 때문에 하나님을 의지하고 살아가야 Bởi 합니다. vì chúng ta Chúa là đấng ban cho chúng ta mọi sự nên chúng ta phải nương cậy nơi Chúa. 그럼 오늘 말씀을 통해서 하나님을 믿는 사람은 어떻게 내 삶을 살아가야 하는지를 배워야 합니다. Và hôm nay chúng ta học được cái việc, chúng ta sẽ học về cái việc mà chúng ta là người Thiên Chúa, chúng ta phải sống như thế nào. 오늘 시편 82편 말씀은 좀 어려운 말씀입니다. Thi Thiên 82 ngày hôm nay là một cái phân đoạn kinh thánh rất là khó. 히브리서를 알지 못하면 잘 이해하기가 어렵습니다. 예, 82편 히브리서를 보면 잘 이해하기가 어렵습니다. Nếu chúng ta không hiểu sách Hebrew thì chúng ta sẽ không hiểu cái sách Thi Thiên 82. 제가 설명하는 부분을 귀담아 좀 들으시기를 바랍니다. Tôi mong rằng quý vị hãy nghe tôi giảng những cái phần mà tôi sẽ nói sắp tới này. 이 시가 과연 무슨 뜻을 가지고 있을까요? Ở cái thơ này có ý nghĩa như thế nào? 원래 성경을 읽을 때에 하나님께 성경을 읽을 때에 이 성경을 읽을 때 다른 성경을 통해서 이해하게 만드는 성경 구절이 있습니다. Và Đức Chúa Trời Ngài muốn Ngài thông qua chúng ta để chúng ta biết được cái câu kinh thánh này, chúng ta hiểu được câu kinh thánh này thì Ngài sẽ dùng cái lời khác để giúp cho chúng ta không hiểu. 구약 성경을 읽다 보면 신약 성경을 통해서 이 말씀을 쉽게 풀이할 수가 있는 말씀을 주십니다. 예, 구약을 읽다 보면 신약을 통해서 이 말씀을 이해할 수 있도록 만듭니다. Và khi chúng ta muốn đọc kinh thánh của ước thì chúng ta sẽ học Tân ước trước, chúng ta sẽ đọc Tân ước trước thì chúng ta mới hiểu được cái phần của ước. 신약 성경을 읽다 보면 잘 모르는 부분이 나오면 또 구약 성경을 통해서 그 신약 성경을 이해할 수 있도록 만들어 주십니다. Và cũng giống như vậy, khi chúng ta không hiểu kinh thánh của Tân ước thì chúng ta đọc của ước thì chúng ta sẽ hiểu được Tân ước. 근데 오늘 말씀은 신약에도 이해할 수 없는
신약을 통해서 이해할 수 없는 말씀입니다. Và thông qua lời Chúa ngày hôm nay, phần lời Chúa ngày hôm nay chúng ta sẽ, mặc dù chúng ta có xem phần Tân Ước thì chúng ta sẽ không hiểu được cái phần này. 이 82편이 어려운 것은 1절과 6절에 나오는 신들이라는 개념입니다. Và từ chúng ta cái phần khó ở trong cái câu đoạn thánh ngày hôm nay đó là 예, 신. nói về thần. 그럼 1절과 6절에는 신이라는 존재가 누구일까요? Và trong câu 1 và câu 6 nói về thần là ai ạ? Quý vị, thần là ai ạ? Thần là ai? 여기 여러분 1절에 나오는 하나님의 모임, 신들의 모임이라는 뜻이 무엇일까요? Chúng ta thưa quý vị, câu 1 nói về Đức Trời đứng trong hội, Đức Trời ngài đoán xét các thần là gì ạ? 히브리에 보면 이 신들이라는 개념이 엘로힘이라고 나옵니다. 엘로힘. Và ở trong cái chúng ta khi mà chúng đọc sách theo rơ á thì thần gọi là Elohim. 예, 이 엘이라는 말은 하나님이라는 뜻입니다. El có nghĩa là đó là Đức Chúa Trời, nghĩa là Đức Chúa Trời. 근데 엘로힘이라는 것은 El nghĩa là Đức Chúa Trời. 신이 여러 신이 있다는 겁니다. Còn Elohim có nghĩa là có nhiều thần. 그럼 과연 이 신들이라는 존재가 누구를 말할까요? Vậy thì thần là gì ạ? Là ai nói đến này? 그러면 몇 가지로 두 가지로 한번 살펴보겠습니다. Chúng ta sẽ theo dõi hai phần. 어떤 사람들은 어떤 신학자들은 이것을 천사라고 말합니다. Và có những cái nhà thần học có người cho rằng đây là thiên sứ. 근데 이것은 잘못된 생각입니다. Nhưng mà đây là cái suy nghĩ sai lầm. 왜냐하면 7절에 이렇게 말합니다. Nhưng mà ở trong câu số 7 nói như thế này. 신들이 사람처럼 죽는다라고 말합니다. Câu 7 nói gì? Do vậy các ngươi sẽ chết như loài người. 신들은 죽을 수 없는 존재죠. Nhưng chúng ta thấy rằng thần thì không thể chết. 그러면 천사가 아닙니다. Nhưng mà thì nếu mà nói thiên sứ thì không phải là thiên sứ rồi. 두 번째로는 잡다한 신을 이 땅에 있는 신들을 말한다고 이야기합니다. Và phần thứ hai nói là những cái thần ở thế gian. 그러나 하나님께서는 이 땅을 만드실 때에 하나님 외에는 신이 없었습니다. Và khi mà Đức Chúa Trời ngài tạo dựng thế gian này thì ngoài Đức Chúa Trời ra không có một thần nào khác. 하나님 입장에서 신들이란 말은 이 땅에 우리 인간들이 말하는 신이 아니었습니다. Và thần của Đức Chúa Trời nói thần của Đức Chúa Trời không phải thần mà chúng ta theo sự biết của chúng ta là thần của thế gian. 그럼 과연 이 신들이라는 존재가 누구를 말할까요? Vậy thì thần là gì ạ? Là nói đến ai? 이것을 이야기하기 위해서 여러분 오늘 말씀을 2절을 보겠습니다. Và để không hiểu câu này chúng ta xem câu 2 ạ. 너희가 불공평한 판단하며 악인의 납보기를 언제까지 하느냐라고 말씀하십니다. Câu 2 nói như thế này, các ngươi thì đoán xét chậm công bình và tay vị kẻ ác cho đến chừng nào? 이 말씀에 의하면 신들이 잘못된 판단을 하고 잘못된 재판을 한다고 말합니다. Đây là cái thần nói được. 잘못된 판단을 하고 잘못된 재판을 한다는 겁니다. Đây có nghĩa là nói về cái việc và nói về cái sự đoán xét sai lầm, việc tay vị. 그리고 3절, 4절에 이렇게 말합니다. Câu 3 và câu 4 nói như thế này. 신들이 마땅히 해야 될 행동을 하지 않는다고 말합니다. Nói về những cái thần không làm đúng, không có những hành động đúng ở trên thế gian này. 가난한 자와 부활을 위하여 판단하며 고난한 자와 빈곤한 자에게 공의를 베풀지며 가난한 자와 급변 자를 구원하여 악인들의 손에서 건져낼지라고 말합니다. Nói là khá cứu vớt kẻ khốn cùng. Hãy đón xét kẻ khốn cùng và người mồ côi, hãy xử công bình cho người buồn rầu và kẻ trốn cảnh, khá cứu vớt kẻ khốn cùng và người thiếu thốn, giải cứu họ khỏi tay kẻ ác. 신들은 바로 이런 행동, 이런 일을 하는 사람들입니다. Đây là những cái hành động của vị thần. 근데 신들이 자신들의 일을 버렸습니다. Nhưng mà những cái vị thần này không làm những cái việc của mình. 그래서 하나님께서 그 신들이 죽을 거라고 얘기합니다. Vì vậy mà những cái Đức Chúa Trời ngài nói là những cái vị thần này sẽ chết. 신들이라는 존재가 무엇입니까, 여러분? Vậy thì theo vị cái sự tồn tại của thần là gì ạ? Thần tồn tại. 하나님의 자녀입니다. Đó là con cái của Đức Chúa Trời. 하나님의 아들이고 딸인 것입니다. Trai con gái của Đức Chúa Trời. 하나님의 아들과 딸들이 하나님의 모습을 버렸다는 겁니다. Đó là những con cái, con trai, con gái của Đức Chúa Trời đó đi hình ảnh của Đức Chúa Trời. 그 하나님의 아들과 딸들이 인간처럼 죽어버렸다는 겁니다.
và con cái của Đức Chúa Trời, con trai và con gái của Đức Chúa Trời sẽ giống như con người, sẽ chết giống như con người. 그래서 이 시인은 8절에 이렇게 말합니다. Như vậy mà câu số 8 nói về hình như thế này. 하나님이 일어나서 세상을 심판하소서 모든 나라가 주의 소유이기 때문입니다. Nói là hỡi Đức Chúa Trời hãy trỗi dậy đón xét thế gian vì Chúa sẽ được muôn dân làm cơn nghiệp. 왜 이 시인이 이 말을 8절의 마지막에 했을까요? Tại sao cái câu này lại nói vào cái câu cuối cùng của phân đoạn này? 신들의 아들, 딸들이 신의 일을 하지 못하니까 하나님이 직접 오셔서 심판해달라는 겁니다. Đó là bởi vì con cái của Đức Chúa Trời, con trai con gái của Đức Chúa Trời không làm những cái không có sự phán xét đúng đắn, nên Đức Chúa Trời ngài phải nên mọi người nên họ đã muôn dân đã kêu cầu Đức Chúa Trời. 여러분, 그러면 이 신들이라는 존재가 누구일까요? Vậy thì quý vị, thần này là gì ạ? Thần này là ai? 오늘 말씀 2절과 3절과 4절에 보면 그들이 공평한 판단을 하며 악인에게 벌을 주는 사람이었습니다. 왜 공평한 판단을 하며 악인에게 벌을 주는 사람이었습니다. 악인에게 벌을 주고 공평한 판단을 하는 사람이었습니다. Đó là 예, 벌을 주고 공평한 판단을 하는 사람이었습니다. đó là những cái người tay vị của kẻ ác đón xét các ông vậy. 억울한 사람을 구해주는 사람이었습니다. Đó là những người xét đoán công bình, đoán xét công bình và giúp đỡ những người khó khăn. 그리고 가난한 사람들을 보호해주는 사람들이었습니다. Và đó là những người bảo vệ những cái người mà đang trong cơn nguy ngập. 실제로는 이들이 이런 일들을 하지 않아서 죽는다라고 이야기했어요. Và những người không làm như vậy những cái thần không làm như vậy sẽ bị chết. 그러면 이 신들이라는 존재가 누구일까요? Vậy thì câu thần là gì ạ? 여러분 옛날에 고대에는요, 옛날에 이 구약 시대에는요 통치자와 재판관들을 신이라고 불렀습니다. Thưa quý vị, thời cổ đại ngày xưa á, thì thời Tân Ước ngày xưa, Cựu Ước ngày xưa thì họ xem những giống như là vua, giống như là những cái vị thần vậy đó. 왜 고대에는 재판관과 통치자들을 신이라고 불렀을까요? Và họ xem những cái vị vua và những vị phán xét á. Tại sao họ xem những cái người đó là thần ạ? 하나님 외에는 재판할 수 있는 권한이 있는 존재가 이 땅에는 없었습니다. Bởi vì không có ai ngoài những cái người đó có thể đoán xét, thay quyền đoán xét của Đức Chúa Trời đã. 하나님께서 모세에게 그리고 요수아에게 사사들에게 이 재판할 수 있는 통치할 수 있는 권한을 주셨습니다. Bởi vì Đức Chúa Trời ngài đã ban cái quyền năng, ban cái thẩm quyền cho giống như cho Môi-se là cái người có quyền đoán xét nhân sự. 그러나 이 지도자들이 자신이 해야 될 일을 버렸다는 겁니다. Và họ cũng giống như Môi-se, nhưng mà những cái người sau, những cái người đoán xét á, thì họ không làm đúng theo cái ý chỉ của Chúa. 여러분 창세기에 보면 사단이 하와를 꼬시고 유혹을 합니다. Chúng ta xem ở trong sách Thế Ký thấy rằng Sa-tan nó đã tấn công, nó đã cám dỗ. 너는 하나님이 될 수 있다라고 유혹합니다. Nó cám dỗ với Eva rằng ngươi có thể giống như Đức Chúa Trời. 그래서 인간이 선악을 아는 과일을 먹었습니다. Vì vậy mà con người đã ăn vào cái cây biết điều thiện và điều ác. 하나님이 그 과일 한 개 먹었다고 인간에게 벌 주실까요? Quý vị có phải là bởi vì con người ăn một cái cây biết điều thiện điều ác đó nên Đức Chúa Trời ngài đã phạt họ? 선악을 알았다는 것이 무엇일까요, 여러분? Vậy thì quý vị biết được điều thiện điều ác là gì ạ? 하나님이 인간이 선악을 알았기 때문에 하나님처럼 되었기 때문에 인간을 벌 주실까요? Có phải 하나님께서 인간이 선악을 알았다고 해서 하나님이 벌을 주신 겁니까? Có phải Đức Chúa Trời ngài phạt họ bởi vì họ biết được điều thiện điều ác mà họ ăn không? 여러분 이 땅을 한번 보십시오. Chúng ta hãy nhìn vào thế gian này. 그리고 저와 여러분들 한번 돌아보십시오. Chúng ta hãy nhìn lại, tôi và quý vị hãy nhìn lại bản thân 여러분 mình. 인생을 살아갈 때에 하나님의 기준으로 살아갑니까? Khi chúng ta sống ở trên đời này, chúng ta xem Chúa là trụ cột của mình hay không? 여러분 어릴 때는 부모가 시키는 대로 이야기하는 대로 따라갑니다. Khi chúng ta còn nhỏ thì chúng ta sẽ nghe lời cha mẹ. 근데 좀 크면은 나이가 들면 내 생각이 맞다 하고 부모 생각은 틀리다고 얘기합니다. Nhưng mà khi lớn lên á thì những nghĩ rằng ý của cha mẹ thì không đúng, còn ý của mình mới đúng. 그래서 내 생각대로 내 생각이 맞고 다른 사람이 틀리라고 말하면서 내 생각대로 인생을 살아갑니다. Vì vậy chúng ta sống theo cái ý là mình, cái suy nghĩ của mình là đúng, cái suy nghĩ của người khác là sai. 하나님이 이야기하시면 하나님이 이야기하실 때도 하나님 그게 아니에요. 내 생각이 맞아요라고 말합니다. Chúng ta sẽ nói rằng ý nghĩ của Chúa sai, còn ý của tôi mới là đúng.
그 마음대로 살아가는 인간들 보시면서 하나님이 벌을 주시는 거예요. Vì vậy mà con người sống theo những cái ý riêng của mình nên họ bị phạt. 하나님 어떤 벌을 주셨습니까? Chúa Trời Ngài 하나님 어떤 벌을 주십니까? Ngài đã giáng hình phạt gì? 네, 끝내 죽을 수밖에 없는 존재를 만들어버렸다. Đó là Ngài làm cho con người qua được chết sẽ chết. 우리 모두 죽습니다. Chúng ta tất cả sẽ chết. 우리 모두는 다 죽음 앞에 평등합니다. Chúng ta sẽ đứng trước cái chết. 여러분들이 부자이든 가난하든 돈이 많든 똑똑하든 모든 사람은 죽음 앞에 평등합니다. Mặc dù chúng ta giàu có, chúng ta nghèo khó hay chúng ta có những cái địa vị cao trọng thì chúng ta cũng phải chết. 왜 하나님이 우리 인간들에게 죽음을 주었을까요? Tại sao Đức Chúa Trời Ngài ban sự chết cho loài người? 하나님 외에는 영원하신 분이 없다는 것을 인간에게 말씀해 주시기 때문에. Bởi vì Ngài nói với con người rằng ngoài Đức Chúa Trời ra thì không có ai là đứng đời đời cả. 오늘 신들이라는 존재가 신이라는 존재들이 자기 마음대로 자기 이익을 채우고 사람들에게 재판할 때에 돈을 받고 재판해주고 또 사람들에게 돈을 받고 어떤 일을 해주는 신들이 되었습니다. Và ngày hôm nay những cái vị thần đó, các thần đó, họ nhận hối lộ của người khác, họ làm những cái việc theo ý riêng của mình và tây vị những người có tiền bạc, có địa vị hơn. 그래서 하나님께서 죽음을 주었습니다. Vì vậy mà Đức Chúa Trời Ngài đã ban sự chết. 너희들은 죽을 거다. Các ngươi sẽ chết. 너희들은 너희 죄 때문에 죽을 거다. Các ngươi sẽ chết vì tội lỗi của mình. 죄에서 돌아오지 않으면 넌 죽을 거다라고 Chứ không 얘기했습니다. trở lại chứ không quay ra khỏi tội lỗi thì sẽ chết. 여러분, 그러면 우리가 어떻게 하면 살 수 있습니까? Thì chúng ta phải vậy thì chúng ta quý vị chúng ta phải sống như thế nào? 그럼 우리가 어떻게 하면 하나님의 그 죽음 앞에서 어떻게 하면 우리가 살 수 있습니까? Và chúng ta phải sống thế nào trước mặt Đức Chúa Trời? 여러분 혹시 야막이라는 곳에 가봤습니까? Quý vị có đi nghe tới nhà mát chưa? 저도 야막에 매주마다 갑니다. Tôi thì mỗi tuần tôi đi nhà mát ạ. 이 애들을 태우려고 오토바이 타러 갑니다. Tôi chạy xe chở các em nhỏ. 예, 갔다 오면 한 1시간 정도 걸립니다. Đi về khoảng 1 tiếng. 저는 아직 오토바이 타는 게 너무 힘듭니다. Tôi thật sự tôi chạy xe tôi rất là mệt. 피곤하지만 아이들이 교회에 나올 수 있다는 그 기쁨으로 오토바이 타러 갑니다. Mặc dù mệt mỏi nhưng mà bởi vì các cháu có thể đến hội thánh đó, tôi rất là vui. 여러분 야마에 가면요 엄청난 높이에 아주 큰 부처상이 있습니다. Ở nhà mát có một cái hình tượng rất là lớn. 여러분 새벽 3시부터 사람들이 그 돌덩어리에 절을 하기 위해서 몸을 씻고서 깨끗하게 하고 좋은 옷을 입고 그 부처 앞에 섭니다. Khoảng 3 giờ khuya cũng ở nhà mát thì khoảng 3 giờ khuya có nhiều người ta đến mặc những bộ đồ đẹp, quần áo đẹp đến để quy lại cái tượng đó. 그리고 그 부처의 배가 막 빕니다. Và họ đứng ở trước cái hình tượng đó mà họ 살려달라고 빕니다. họ bắt đầu họ xin sự giúp đỡ 그리고 부자 되기 위해서 빕니다. và họ xin được giàu có 건강하게 해달라고 빕니다. và họ xin sức khỏe 자식들이 잘 되게 해달라고 기도합니다. 빕니다. và họ xin cho con cái mình được thành công. 그럼 그 돌덩어리가 그 기도를 들어줄까요? Bởi vì cái hình tượng đó, cái hình tượng bằng đá đó nó có nghe lời không? Có nghe lời của mình xin không? 저도 옛날에 저도 여러분보다 더 많이 그 돌덩어리에게 빌었습니다. Thưa quý vị, tôi còn hơn cả quý vị nữa. Ngày xưa là tôi rất là tôi khẩn cầu, tôi cầu xin cái tượng đá đó rất là nhiều. 저희 어머니는 무당이었습니다. Bởi vì mẹ tôi là thầy bói ạ. 사람들이 오면 얼굴을 보고 점을 쳐줬습니다. Và khi mà những cái người khác người ta đến lúc nào mẹ tôi nhìn mặt vào thầy bói. 그리고 그 사람들에게 돈을 받았습니다. Và nhận tiền của những cái người đó. 근데 그 귀신이 우리 집을 부자로 만들어 줬을까요? Và thưa quý vị, thần đó có thể làm cho những cái người cầu xin nó được giàu có không? 아니요, 우리 집은 더욱더 힘들고 어려워서 갔습니다. 우리 집은 더욱더 힘들고 가난해졌습니다. 우리 집이. Nhưng mà ngược lại, cái gia đình của tôi càng ngày càng khó hơn. 절대로 그런 것들은 인생을 행복하게 해주지 않습니다. Và những cái người cầu xin cũng vậy, thật sự nó hoàn toàn trái ngược lại với những cái suy nghĩ chúng ta, hoàn toàn sẽ trở nên khó khăn hơn. 여러분 신들이라는 존재가 점을 치려고 하고 우상에게 절하고 이런 것이 신들의 존재입니까? 하나님의 자녀들입니까? 하나님의 아들과 딸들이 점을 치고 그리고 부적을 가지고 다니고 그리고 사람들의 말을 듣고 하는 것이 하나님의 아들과 딸의 모습입니까? Thưa quý vị, những con cái của Đức Chúa Trời có phải là những cái người mà cầu xin thầy lại tìm kiếm đồng bóng thầy bói hay là đeo bùa nhưng mà người mình có phải là con của cái Đức Chúa Trời không ạ? 그럼 예수를 믿는데도
여러분 점은 칩니다. 예수를 믿는데도 부적을 들고 다닙니다. Thưa vị, cũng có người tin Chúa rồi, mặc dù tin Chúa Giêsu rồi nhưng vẫn đi xem bói, có người tin Chúa Giêsu rồi vẫn để bùa vô cho người. 왜요? 왜 그럴까요? Tại sao làm như vậy ạ? 아직 하나님의 자녀가 되지 않았기 때문에. Bởi vì họ vẫn chưa là con cái thật của Đức Chúa Trời. 여러분 저는 외국인이 한국 사람입니다. Thưa vị, tôi là người nước ngoài và là người Hàn Quốc. 베트남에서 살려면은 베트남 정부가 주는 비자를 가져야 합니다. Và tôi được trao cho visa. 저는 3개월만 베트남에 살 수 있습니다. Tôi chỉ sống ở Việt Nam được 3 năm. 근데 2년을 살 수 있는 좋은 기회가 있었습니다. Nhưng mà tôi đã có cơ hội được sống được 2 năm. 사이공에 있는 한국 회사가 저에게 이야기를 했습니다. Và ở có một cái công ty ở Sài Gòn nói với tôi như thế này. 목사님, 서류를 가짜로 만들면 2년 동안 살 수 있는 비자를 받을 수 있습니다. 라고 저에게 이야기했습니다. Và nếu một sư sống thêm 2 năm nữa thì có người nói rằng nếu mà một sư muốn sống thêm 2 năm nữa thì tôi sẽ có người làm cái visa giả cho một sư. 저는 비자를 만들기 위해서 아침에 6시에 출발해서 10시간 동안 오토바이 타고 비자를 만들고 와야 됩니다. Và nếu mà làm như vậy thì tôi phải 10시간은 오토바이 타고 가서 비자를 만들고 와야 됩니다. 예. nếu mà làm cái visa giả đó thì tôi phải đi tới đi lui khoảng 10 tiếng đồng hồ. 여러분, 10시간 동안 오토바이 타고 갔다 오는 게 그렇게 쉬운 일입니까? Quý vị, cái việc mà chạy xe 10 tiếng đồng hồ có dễ không ạ? 여러분, 편하게 살고 싶다면 그 사이공에 있는 회사가 해주는 2년짜리 비자를 하고 싶었습니다. Nhưng thật ra nếu mà muốn được sống thêm 2 năm ở Việt Nam nữa thì tôi thật sự tôi muốn làm được cái visa đó. 근데 그 거짓말하는 거잖아요. Nhưng mà cái điều đó chỉ là giả dối thôi. 그 거짓말로 서류를 꾸미는 거잖아요. Nhưng mà nếu làm như vậy thì để làm giả dối, giấy tờ giả dối giả. 그래서 거절했습니다. Nhưng mà tôi đã từ chối. 왜요? 하나님이 살아계시니까. Bởi vì sao? Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng hằng sống. 내가 3개월 동안 힘들게 어렵고 고통스럽지만 내가 3개월마다 비자를 하러 다닙니다. Mặc dầu tôi mệt mỏi rất là khó khăn ở trong việc đi làm visa, mỗi 3 tháng tôi phải đi làm lại visa. 왜요? 하나님이 살아계시기 때문에 살아계시는 하나님 앞에서 거짓말하기 싫거든요. Bởi vì sao? Bởi tôi không muốn nói dối, không muốn làm dối trước mặt Đức Chúa Trời. 여러분, 하나님의 아들과 딸들이 어떻게 살아야 합니까? Thưa vị, con cái của Đức Chúa Trời, con trai con gái của Đức Chúa Trời thì phải sống như thế nào? 하나님이 지금 여기에 계시기 때문에 내가 정직해야 합니다. Bởi vì Đức Chúa Trời này đang hiện hữu ở đây, đang sống ở đây thì tôi phải có một cái sự 내가 거짓말하면 안 됩니다. Vì vậy mình không được nên nói dối. 하나님 앞에 진실되게 살아야 합니다. Chúng ta phải sống một cách trung thành với Chúa. 하나님의 말씀이 시키는 대로 살아가야 합니다. Phải sống theo lời của Chúa dạy. 내 생각이 아니라 내 생각이 옳은 것이 아니라 하나님의 말씀이 시키는 대로 살아가야 합니다. Chúng ta không phải sống theo cái ý nghĩ của mình cho là đúng, mà là chúng ta phải sống theo lời của Đức Chúa Trời đã chém. 그런데 잘 그렇게 하지 않죠. Nhưng mà việc đó không có dễ gì, đúng không ạ? 그렇게 하지 않는 이유가 뭘까요? Và cái lý do mà chúng ta không thể làm được như vậy là gì ạ? 아, 그거 하나님 말씀대로 못 살아요라고 말합니다. Chúng ta sẽ có người nói rằng tôi không thể sống theo lời của Chúa dạy được. 이 예수님이 왜 오셨어요? Và tại sao Chúa Giêsu ngày đến? 예수님이 인간의 몸을 오신 이유가 뭘까요? Chúa Giêsu ngày đến với con người để làm gì? 예수님이 직접 보여주신 거예요. Để Chúa Giêsu ngày cho chúng ta. 너가 안 된다면서, 너가 안 된다고 말했지. 너가 막 하나님 말씀대로 못 산다고 이야기했지. 근데 예수님께서 하나님 말씀대로 살아가시는 것을 우리에게 보여주셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu Ngài đã cho chúng ta thấy được tấm gương của Ngài, của Ngài. Bởi vì chúng ta nói rằng chúng ta không thể sống theo lời của Đức Chúa Trời, nhưng mà Chúa Giêsu Ngài đã ban cho chúng ta thấy được cái tấm gương của Ngài. Ngài có thể sống theo lời của Đức Chúa Trời. 베드로전서 2장 9절에 이렇게 말합니다. 베드로전서 2장 9절이요. Ở trong sách Phi-rơ nhất đoạn 2. 제가 읽어드릴게요. 너희는 택하신 족속이요 왕 같은 제사장이요 거룩한 나라요 그의 소유된 백성이니라고 말합니다. 베드로전서 2장 9절 말씀입니다. 베드로전서 2장 신약. Chúng ta xem ở trong sách Phi-rơ nhì. 베드로전서 2장. Phi-rơ nhất. Phi-rơ nhất. Ta mở đây trong Phi-rơ nhất. Bị chân đấy. 2장 9절입니다. Đoạn 2 câu 9. Nó mở ra trong Phi-rơ nhất đoạn 2 câu 9.
Phi-rơ nhất đoạn 2 câu 9 ạ. 2장 9절입니다. 2장 9절. Chúng ta mở xin lỗi đoạn 2 câu 9. Phi-rơ nhất đoạn 2 câu 9. Tôi sẽ đọc ạ. Nhưng anh em là dòng giống được lựa chọn, tức là chức thầy tế lễ và vua, là dân thánh, là dân thuộc về Đức Chúa Trời, hầu cho anh em được rao giảng nhân đức của đấng đã gọi anh em ra khỏi nơi tối tăm đến nơi sáng láng lạ lùng của Ngài. Amen. 지금 성경에 우리 보고 성공해라, 성공해라 하는 말이 몇 번 나올까요? 네, 성공해라. 예, 출세해라, 출세 아니요, 없어요. 신약 성경에 성공해라, 출세해라, 돈 많이 벌어라 하는 말이 몇 번 나올까요? Chúng ta thấy rằng ở trong Kinh Thánh có mấy lần nói về các ngươi hãy thành công đi, các ngươi hãy thành công, hãy có một cái sức thăng tốt đi. Kinh Thánh nói bao nhiêu lần ạ? Cái câu đó được lặp lại bao nhiêu lần ạ? 성경책에 한 번도 안 봅니다. Quý vị, không, ở trong Kinh Thánh không hề có câu đó. 하나님께서 우리에게 거룩하라, 신실하라고 이야기합니다. Nhưng mà Đức Trời Ngài nói là chúng ta hãy nên thánh và hãy có sự thành thật. 하나님께서 너희가 거룩하면, 너희가 신실하면 내가 너희에게 복 주겠다라고 했어요. Ngài nói rằng các ngươi hãy nên thánh và hãy thành thật thì Đức Trời Ngài hứa Ngài sẽ ban phước. 우리는 늘 기도할 때 우리 자녀가 잘 되게 해주십시오 기도합니다. Khi chúng ta cầu nguyện cho con cái mình được thành công, được tốt đẹp. 하나님 돈 잘 벌게 해주세요, 부자 되게 해주세요 기도합니다. Chúng ta cầu nguyện là Chúa ơi, xin Chúa Ngài cho con được thành công và được có kiếm nhiều tiền. 그러나 하나님의 바꾸면 너희가 거룩하면 주겠다라고 말씀하십니다. 거룩하면 Nhưng mà Đức Chúa Trời Ngài nói rằng nếu các ngươi thánh. 우리는 어떻게 어린 제가 어떤 아이가 나한테 이런 말 하거든요. Có một bé nhỏ nói với tôi như thế này. 목사님 아이스크림 사주면 말 잘 들을게요 이야기하더라고요. Có một bé nhỏ nói là nếu mà mục sư mua kem cho con thì con sẽ nghe lời mục sư. 네, 저는 이렇게 말했습니다. Tôi nói như thế này. 너가 말 잘 들으면 아이스크림 사줄게라고 Mục 말했습니다. sư nói là nếu mà các con nghe lời của mục sư sẽ mua cho. 하물며 인간도 아이에게 말할 때 그렇게 말하는데 하나님께서 우리에게 말씀하실 때 너희가 말씀대로 살아가면 내가 이 땅에 살아갈 때 복을 주겠다라고 말씀하셨어요. Con người của chúng ta có thể đưa cái điều kiện đó với bé nhỏ như vậy thì Đức Chúa Trời Ngài cũng hứa như vậy. Nếu mà chúng ta sống tôn bình thì chúng ta sống một cách thanh khiết trước mặt Đức Chúa Trời thì Ngài hứa là Ngài sẽ ban phước cho Chúa, ban phước cho chúng ta. 여러분 히브리서 4장 2절에 이렇게 말합니다. Trong sách Hebrew nói gì thế? 여러분 히브리 4장에는요 이렇게 말합니다. 너희 삶이 믿음과 함께 가지 않으면 안 된다라고 말합니다. Nếu mà chúng ta sống không có đức tin, trong đời sống chúng ta không có đức tin thì 내 말과 내 행동은 네 믿음하고 함께 가라라고 말합니다. mà chúng ta phải sống theo đức tin trong lời của Chúa. 여러분 교회 와서 손 들고 울면서 기도하는데 왜 밖에 나가면 욕하고 나쁜 말 합니까? Quý vị, khi mà chúng ta đến hội thánh chúng ta giơ tay lên lớn tiếng, chúng ta khóc, chúng ta cầu nguyện, nhưng mà khi mà ra ngoài đường thì chúng ta lại có chửi thề ạ. 왜 교회 와서는 멋진 옷 입으면서 멋지게 살려고 하는데 왜 밖에 나가면 다른 나쁜 사람으로 살아갑니까? Thưa quý vị, tại sao mà chúng ta đến hội thánh chúng ta mặc những bộ đồ đẹp đẽ, nhưng mà khi mà chúng ta ra ngoài chúng ta lại 나는 욕하고 나쁜 모습. chúng ta lại cho người khác thấy cái hình ảnh xấu của mình ạ. 여러분 믿음과 삶은 함께 해야 합니다. Quý vị, chúng ta phải cái đời sống chúng ta phải đi cùng với đức tin, phải có đức tin. 저는 베트남에서 7번 경찰에 잡혔습니다. Tôi ở Việt Nam tôi bị bắt 7 lần ạ. 2번은 베트남 목사가 고발했습니다. 2 lần là bị mục sư ở Việt Nam tố cáo ạ. 예, 2번은 베트남 성도가 저를 고발했습니다. Và 2 lần là bị tín đồ tố cáo. 제가 복음을 전한 모습을 사진을 찍어서 공안에게 고발했습니다. Khi mà tôi đi truyền giảng tin lành thì bị 그렇다고 제가 그 베트남 성도나 베트남 목사에서 너 왜 그러냐라고 말하지 않습니다. 저를 고발하는 베트남 목사와 베트남 성도여서 너 나한테 왜 그러냐라고 말하지 Nhưng mà 않습니다. tôi không hề nói với những cái tín đồ với mục sư đó là tại sao mà làm như vậy. 그것은 하나님 방법이 아닙니다. Cái việc đó không phải là cách của Đức Chúa Trời. 제가 그 사람을 한 대 때리는 것이 아프겠습니까? 하나님이 한 대 때리는 게 Quý vị, 아프겠습니까? tôi đánh cái người đó đau hay là Đức Chúa Trời đánh người đó đau ạ? 저는 하나님께 맡깁니다. Tôi giao phó cho Đức Chúa Trời. 그리고 불쌍하게 일입니다. Và tôi rất là tội nghiệp họ. 그리고 그 목사와 성도를 위해서 기도하니까 기도하고 있습니다. Và tôi hiện nay tôi vẫn còn cầu nguyện cho người mục sư đó và người tín đồ đó. 예, 지금도 모르죠. 그때만 생각하면 지금도 화가 날 때가 있습니다. Nhưng mà nếu mà bây giờ mà suy nghĩ lại, nhớ lại cái điều đó thì rất là tức giận, tôi rất là tức. 그러니까 하나님께서 기도합니다. 아직까지 저도 목사가 덜 됐습니다라고 이야기합니다.
아직 그런 마음을 보면 나도 목사가 덜 됐다라고 생각합니다. Và khi mà tôi nhớ lại, tôi tức giận cái điều đó thì tôi nói rằng tôi vẫn còn kém tuổi trong cái việc mục vụ của tôi vẫn chưa vào làm sự được. 예, 저도 회개합니다. 저도 회개합니다. Và tôi ăn năn trước mặt Chúa. 하나님 저의 마음을, 저의 생각을 하나님 것으로 바꿔달라고 기도합니다. Và tôi cầu nguyện xin Chúa để thay đổi tấm lòng và suy nghĩ của tôi. 여러분 오늘부터 하나님의 자녀로 하나님의 딸과 아들로 살아가시길 바랍니다. Và tôi mong rằng quý vị tôi mong rằng quý vị phải sống với một cái tư cách là con trai và con gái của Chúa Trời. 여러분 한 가지 이야기하고 싶습니다. Tôi sẽ nói thêm một 이런 생각을 하십시오. điều nữa, đó là chúng ta hãy suy nghĩ như thế này. 예수님이라면 어떻게 하셨을까? 예수님이라면 어떻게 Nếu là Chúa Giêsu sẽ làm như thế nào? 내가 이 사람을 때리고 싶습니다. Tôi muốn đánh người này. 때리기 전에 이런 생각합니다. Và trước khi đánh người này bắt đầu tôi có suy nghĩ như thế này. 예수님이라면 과연 이 사람을 어떻게 하셨을까? Và nếu là Chúa Giêsu ngài sẽ làm gì? 여러분 이 사람에게 대해 나쁜 말을 하고 싶습니다. Tôi muốn nói xấu với người này. 그러면 한 번 더 생각하십시오. Và quý vị hãy suy nghĩ xem. 예수님이라면 어떻게 하셨을까? Nếu là Chúa Giêsu sẽ nói như thế nào? Chúa Giêsu sẽ làm gì? 그 생각 가지고 여러분 살아가시는 하나님의 아들과 딸이 되시기를 바랍니다. Tôi mong rằng quý vị sẽ trở nên những cái người là con trai, con gái của Đức Trời. Khi chúng ta làm mọi việc gì, chúng ta hãy suy nghĩ đến Chúa của mình. 여러분 이 교회는 여러분들에게 주는 교회입니다. 여러분들에게 주어진 교회입니다. Thưa quý vị, hội thánh này chính là hội thánh mà được ban cho quý vị. 그러면 여러분 교회에 올 때 어떻게 해야 합니까? Vì vậy mà khi chúng ta đến hội thánh chúng ta phải làm gì? 그럼 정말 새벽부터 준비해야 합니다. Chúng ta chuẩn bị từ lúc sáng sớm. 여러분 예배에 지각하면 안 됩니다. 예배에 지각하면 안 됩니다. 예배에 늦게 오면 안 됩니다. Chúng ta đừng nên đến trễ. 여러분 저기 야망에 가는 그 불교 그 돌에게 절하는 사람들은 새벽 3시부터 일어나서 준비합니다. Quý vị, ở những cái người đi thờ lại hình tượng đá ở ngoài nhà mát á, họ còn đi sớm 3 giờ sáng thôi, khuya nữa. 그 돌덩어리에게도 절하는 사람이 일찍 나와서 준비하는데 어떻게 살아계신 하나님께 예배하다 오는데 준비하지 않습니까? Tại sao những người đi thờ phượng, đi cúng thờ những cái thần tượng đá như vậy họ lại đi sớm, còn chúng ta đi thờ phượng Chúa là Đức Chúa Trời hằng sống lại chúng ta lại đi trễ. 정말 예배를 여러분 정말 진심으로 여러분 중요하게 생각해야 합니다. Quý vị, chúng ta hãy suy nghĩ và hãy nghĩ rằng cái sự thờ phượng Chúa là một cái điều quan trọng ở trong đời sống. 예배가 없으면 여러분 살아갈 수 없습니다. Nếu chúng ta không có sự thờ phượng, chúng ta thì không thể sống nếu không có sự thờ phượng. 여러분 한번 돌아보십시오. Chúng ta hãy nhìn lại mình. 내가 예배를 잘 드리고 있지 않는데도 난 잘 살고 있다. 여러분 그렇게 생각하십니까? Chúng ta có sang suy nghĩ là mình mặc dầu tôi không có thờ phượng Chúa một cách phải lẽ nhưng mà tôi vẫn sống tốt đây này, đấy sao? 그럼 여러분이 예수를 믿는지 안 믿는지 한번 돌아봐야 합니다. Chúng ta hãy nhìn lại mình đang tin Chúa Giêsu thật hay là chỉ là giả vờ. 예수가 진짜 내 속에 계시는가 안 계시는가 여러분 한 번 더 생각해야 합니다. Chúng ta hãy suy nghĩ lại 예수가 내 속에 있는가 없는가 và 확인해야 chúng 합니다. ta hãy xác nhận lại xem Chúa Giêsu ngài đang ở trong lòng chúng ta hay là ngài đã đi đâu rồi. 여러분 예수 믿는 사람에게는 고난이 분명히 있습니다. Thưa vị, những người tin Chúa Giêsu thì chắc chắn có sự khốn khổ xảy ra. 내 인생에 고난이 없다면 내가 예수 믿는지 안 믿는지 확인해야 합니다. Và chúng ta ở trong đời sống của chúng ta có sự khốn khó của chúng ta có hay không, và chúng ta hãy xem nhận lấy cái đời sống mình có Chúa Giêsu hay không. 예수 믿는 사람들에게는 하나님이 고난을 주시고 고난 뒤에 복을 넘치게 부어 주시는 것을 여러분 믿으시기 바랍니다. Và tôi mong rằng quý vị hãy tin rằng khi mà chúng ta có sự khó khăn xảy ra thì Đức Chúa Trời ngài sẽ ban sự phước hạnh cho mình. 그럼 고난이 올 때 한 가지 더 알아야 하는 것이 Và 있습니다. trong cái sự khó khăn xảy ra thì chúng ta còn phải nhớ một điều này. 내 죄 때문에 오는 고난이 있습니다. Cái sự khó khăn nó xảy ra có đôi khi đó là cái tội lỗi của chúng 그래서 ta. 하나님 주시는 게 아닙니다. Và 하나님 주시는 것이 아닙니다. đó không phải là Đức Chúa Trời ngài ban cho. 오해하시지 Chúng ta 마세요. đừng nên hiểu lầm điều này ạ. 여러분 오늘부터 신의 아들과 딸로 살아가시는 여러분 되시기를 주의 이름으로 Và trong 축원합니다. danh Chúa Giêsu Christ xin chúc phước cho vị để vị trở nên là thần, là con cái của Đức Chúa Trời. 정말 하나님의 제사장으로 왕 같은 제사장으로 살아가시기를 바랍니다. Tôi mong rằng chúng ta hãy trở nên những thầy tế lễ cho Đức Chúa Trời. 진짜 하나님의 자녀인 것이 하나님의 딸인 것이 하나님의 아들 같이 딸 같이 살아가시는 여러분 되시기를 주 예수 Và 그리스도의 trong danh 축원합니다. Chúa Giêsu Christ xin chúc phước cho vị để vị sống là một người với tư cách là con trai, con gái của Đức Chúa Trời. 죽음 앞에 두려워하는 그런 믿지 않는 사람이 아니라 죽음 앞에서 죽음을 두려워하는 그런 사람들이 Và 아니라 không phải là những người sợ chết trước mặt Chúa. 하나님의 아들 딸로서 죽음을 넘어서는 믿음으로 살아가시는 Và 여러분 되시길 tôi 바랍니다. mong rằng quý vị
trở nên những người là con cái, là những con trai con gái của Chúa Trời, sống với đức tin của bạn. 그래서 오늘 말씀처럼 말씀대로 살아가는 성도가 되시길 주의 이름으로 축원합니다. Và thông qua lời Chúa ngày hôm nay, giống như lời Chúa hôm nay, tôi mong rằng quý vị sẽ trở nên những người tín đồ, là những người sống theo lời của Đức Chúa Trời. 말씀을 마치갑니다. Và tôi xin kết thúc ạ. 여러분, 신들이라는 존재가